cả các bạn đã quay trở lại với Bạn Nóng và ít tinh sâu. Và ngày nay thì chúng ta sẽ có vài món ngon này chúng ta sẽ ăn thử. Đây mình có một số các cái mã sản phẩm mới ra mắt, ngoài chúng ta sẽ ăn thử nhá. Cũng nhiều lắm. Mai thì mình sẽ ăn thử cái bánh đa cá rô đồng này xem thế nào. Rồi, có thể nói ra bên đầu tiên mình ăn thử một cái sản phẩm bánh đa cá rô đồng ăn liền. Trên thị trường hiện nay thì về mì hay phở hay là bún hay là một số loại miến thì bánh đa cũng khá là nhiều. Nhưng mà về cái bánh đa cá rô đồng thì nó là một cái món ăn thực sự thì mình thấy cũng rất nhiều người thích món này. Và ngay như bản thân mình cũng rất thích ăn cái bánh đa cá rô đồng, tại vì ăn nó mát và không ngấy và cũng rất là ngon nữa. Và ngày hôm nay thì mình đã có một cái sản phẩm bánh đa cá rô đồng ăn liền, nó được thành một sản phẩm ăn liền rồi, tức là hết sức là tiện lợi, mình có thể mang đi mọi nơi ăn. Và cũng không biết là hương vị của cái nhà sản xuất này họ làm như nào, liệu có giữ được cái hương vị truyền thống của món bánh đa cá rô đồng không, cùng review ngày hôm nay. Rồi, đây là gói cá rô đồng riêng, có cả tiếng Hàn hay tiếng Nhật gì đây. Cả cam kết của bên này là không sử dụng sản phẩm màu tổng hợp. Và gói này thì có trọng lượng là 120g. Tự hào đặc sản thương hiệu truyền thống, không biết là cái này là theo công thức của Hàn Quốc hay là của Việt Nam, tại vì mình thấy có cả tiếng Hàn hay tiếng Nhật ở đây cũng không rõ lắm. Và đằng sau thì chúng ta sẽ có là cái hướng dẫn cái này cho gói sản phẩm gồm bánh đa cá rô và có gia vị và bát, và chúng ta sẽ chiên nước sôi để chín 2 phút là ăn được. Và đây một chút thông tin về cái này nha. Bánh đa thì làm từ gạo bào thai hồng, gạo bao thai hồng phải bào thai, kết hợp với cá rô đồng rim và xương cá rô đồng hầm hành tím, dầu điều tại hương vị màu sắc đó, thể hiện hương vị quê hương ăn nhanh chóng với sợi phở dai mềm được chế biến kỹ càng. Hạn sử dụng chỉ có 6 tháng thôi nha. Đây xem cái thành phần của cái món này. Thành phần này gồm có bánh đa, cá rô đồng rim, nước sốt và gia vị. Bánh đa thì làm từ gạo bao thai hồng đó. Cá rô đồng thì gồm có cá đồng tươi và trứng cá, có nước sốt thì có xương cá rô và mấy canh tím đó. Có gia vị thì có rất nhiều thứ luôn, tí nữa ăn mình sẽ trải nghiệm rồi chúng ta xem có đúng hay không. Và cái sản phẩm này được sản xuất bởi công ty thương mại dịch vụ Khánh Thọ ở Hải Dương nhá. Wow, một sản phẩm Hải Dương. Cái này không biết xuất khẩu sang Nhật hay Mỹ, Hàn Quốc mà lại có cả cái tiếng Nhật hay tiếng Hàn thì không rõ lắm. Sản phẩm đây có cả cái gì chứng nhận về ấy. Rồi, đó là bên ngoài của sản phẩm. Bây giờ mình sẽ cắt ra xem bên trong nó có những cái gì nhá. Chúng ta xem bên trong cái sản phẩm bánh đa cá rô đồng này thì có cái gì. Đầu tiên tôi ăn thử cái này luôn các bạn. Bánh đa thì nhiều lắm, bánh đa cua, nhưng bánh đa cá rô đồng thì như vậy mới. Đây, bên trong chúng ta sẽ có cái vắt bánh đa. Cái này giống như kiểu phở khô thôi. Đây, nó sẽ có một nhúm này các bạn. Đó, một nhúm này. Và sẽ có là 2 gói gia vị mà chẳng có tem mác gì. Cơ sở này làm cái như vậy là có 3 gói gia vị không ạ? Nhưng mà không thấy có tem tiếc gì. Cái sản phẩm này nhìn nó phải khá là thô sơ, chắc là sản phẩm mới. Và đây là cái gói này chắc là gói mình cũng không rõ là gói này gói là gì đây. Cái này như là cá rô đồng rim hay sao anh em ạ, cá rô đồng rim. Còn cái này là gói nước ở chắc là tí cắt xem nhé. Rồi, bây giờ bên trong cái thông tin mà có lẽ rất nhiều người quan tâm đó là cái sản phẩm này sẽ mua ở đâu và giá cả nó như nào. Thì cái sản phẩm này thì mình có mua ở chuỗi siêu thị của Big C anh em. Big C này, mình mua ở Big C Thăng Long. Cái này là bánh đa cá rô đồng đây. Anh em nhìn mã này. Giá là 13.500 đồng, như vậy gần 14.000 một cái sản phẩm này, một hộp này. Ở ngoài thì chắc là cái bánh đa cá rô đồng thì nó rơi từ 30 đến 35.000 thôi. Nó chỉ maximum là 35.000, còn rẻ thì 30.000. Rồi, bây giờ mình sẽ đun ăn thử xem thế nào. Rồi, tranh thủ thời gian thì mình sẽ thả trước những gói gia vị này vào. Nếu mà anh em không có điều kiện nấu bằng nồi nha, thì có thể ăn kiểu ăn liền là úp mì úp đấy. Thì thời gian nấu là khoảng 2 phút nha. Này nó cũng không sôi lâu quá. Rồi gói đầu tiên là gói hành khô. Không có gì đặc sắc à. Rồi, gói thứ hai là gói ướt ướt này. Gói này họ chẳng ghi là nhãn mác gì cả, khó biết đâu. Xem cái này có gì. Đây là gói nước dùng, cái nước xương cá rô ninh. Thì cũng có vẻ chuyên nghiệp đấy. Rồi, tiếp theo là cái gói cá rô đồng rim này.
nhưng lại không có rau thôi, tí rau rồi thôi. Đó. Đó. Để cho anh thấy rõ cái nước cá rô đồng này. Cái này là chưa khi sôi nhá. Đó. Những mùi của nó cũng khá là thơm. Rồi, thời gian nấu ở đây chắc là cũng wow, thơm lắm không ạ? Để tôi sẽ giảm lửa trong xem nước sôi như thế nào. Đó. Nước cũng khá là trong này này, vàng vàng giống kiểu. Giờ tôi sẽ thả bánh đa vào nhá. Cái bánh đa này có vẻ hơi ít, nhúm này ăn thì có vẻ hơi đói đấy. Rồi, chúng ta sẽ nấu trong vòng 2 phút. Trời, khói bốc bay nghi ngút rồi các bạn. Mình thấy bánh phở nó còn bánh đa nó khá là dài, chắc mình sẽ phải nấu thêm một tí nữa. Có vẻ ngon đấy. Rồi, sau khoảng 2 phút rồi, mình sẽ bắt ra nhé. Tắt bếp. Rồi, như vậy thì sau khoảng là 2 phút để nấu. Thực ra mình nấu này thì phải rất tầm 3 đến 4 phút, còn chỉnh cái nước bếp các thứ nữa. Thì đây chính là cái bát bánh đa cá rô đồng ăn liền, thương hiệu của bên này gọi là bên nào nhỉ? KT à? Khánh Thọ là KT nhá. Mình cứ tạm gọi là bánh đa cá rô đồng của Khánh Thọ KT này. Gói cá rô đồng zin. Đây, thành phẩm đây. Đầu tiên nhận xét thì chúng ta sẽ thấy rằng cái bát bánh đa này có cái nước màu vàng khá là đẹp. Và nhìn thấy nó có cả cái phần trứng cá nổi lên này. Đó. Có rau răm. Nói chung về màu sắc nhìn thấy thì nó cũng khá là bắt mắt. Mùi vị, mùi thì khá là thơm, mùi giống mùi bánh đa thôi. Mình cũng chưa thấy cái mùi đặc trưng của bánh đa cá ấy như thế nào. Rồi bây giờ nếm thử nha. Đấy. Đầu tiên cho anh em xem là bên trong chúng ta sẽ có cái bánh đa như thế nào. Đây, cái bánh đa khi chín thì nó nhìn nó khá là giống sợi phở này. Đó. Cái này là chính là cái phở khô mà. Rồi cái nước dùng này, chúng ta sẽ có một vài gọi là tí điểm qua được gọi là cá này. Đây, cá rô này, có một miếng này thôi, tí thì thôi. Đó, chúng ta sẽ có một tí thì này gọi là cá rô này. Đó, nói chung là màu sắc đẹp, giá thì cũng hơi mắc đấy, 13-14.000 một gói này, cũng không phải rẻ đâu. Sẽ nước dùng. Ồ, nước khá là béo, ngọt, không hôi không gây gì đâu, cũng không tanh, nước cũng khá là ngon anh ạ. Mình thấy đi kèm khi nấu ở đây thì nó có cái gói nước dùng xịn đấy, tức là cái nước xương họ để trong túi ấy. Giờ thử bánh đa xem nào. Bánh đa thì mềm nhưng mà có cảm giác ăn hơi nhạt, chắc là mình cho hơi nhiều nước. Mềm, ăn như sợi phở. Ngon đấy. Cái nước dùng nó ngọt. Bánh đa mềm. Mình thấy thử cái miếng cá xem nào. Đây, chúng ta sẽ có một cái gói cá rô đồng zin này này, bé xíu như miếng gừng này. Ăn nó dai như thịt bò khô, ăn như thịt bò khô vẫn có mùi cá. Nước dùng của chúng ta sẽ có thì là nha, nhưng mà thì là xương mỏng luôn.
Theo khẩu vị của mình ăn thì thấy nó hơi nhạt. Được cái nước dùng ngọt nhưng mà ăn nó hơi là lạ. Bạn nào thích ăn kiểu như là thanh đạm thì cái này được ấy, ngon. Kiểu ăn mãi mì hay là phở viết chán rồi thì có thể ăn cái bánh đa cũng được, nó nhẹ nhàng. Tất nhiên là mình trong trường hợp mình không có điều kiện, nếu mà có điều kiện thì phi ra ngoài quán ăn 30.000 bát. Còn nếu mà trường hợp đi công tác dã ngoại hoặc là đột xuất làm trực tiếp thì thủ sẵn một cái gói này, để nó sôi và ăn được. Nhưng theo mình thấy ấy, nếu nấu bằng nước sôi thì có vẻ nó không ngon đến như nấu bằng bếp như này. Cái sợi phở với bánh đa này nó sẽ chín hơn. Gói này thì là 120g nhé. Thành ra là bạn nào muốn ăn kiểu như no thì nó cũng hơi khó đấy. Với mình thì ăn bát này xong múc hết nước dùng này chắc là cũng cắn đét rồi. Nước dùng nó ngon, trong mà không cảm giác như nó vẫn thiếu một cái vị gì đấy, có thể là thiếu rau cải. Và cá thì hơi ít, tại vì ở ngoài ấy, cái cá mà người ta tẩm bột sán này thì khá là nhiều, tại vì nó cũng rẻ mà. Cái cá nữa này, cá mà ăn như thịt bò khô, nó vẫn có mùi cá nhé, gây nước dùng thì ngon, ăn thanh đạm, không chua, không cay, không mặn, một chút béo béo. Cái cá kho, cái cá rô là người ta xiên lên mà nó sẽ không mỡ nhé. Ngon đấy. Cái món này hợp ăn buổi sáng, nó có tí nước mà. Ngon lắm, càng vì cuốn cái nước của nó có cả trứng cá nó nổi lên này. Đó. Tất nhiên là nó chỉ là cái bản lược so với cái bánh cá rô mà chúng ta ăn ở quán thôi. Một cái nó tiện, cơ động, ăn cũng được. Mà nhà nào có điều kiện mình nấu buổi sáng thì cũng, cái món này cũng đơn giản mà. Cá các ông rán trước lên đi, xong một ít xương lợn hầm lên, hoặc là ẩu thì lấy luôn nước gia vị, cái nếp thịt nêm từ thịt ấy mình pha vào cũng được. Bánh đa, cá này phải rán từ hôm trước, thả vào ăn sáng. Thêm một chút chỉ là rau răm nữa, rau cải nữa. Món này dễ à? Được. Ở dưới này nhiều cá phết. Như là cái gói rim nó chảy xuống dưới. Càng cuốn là càng xịt cá này. Đồ dùng nó gọi ạ. Ngon nhất là cái nước dùng thôi, còn bánh đa thì bình thường. Đấy, cá này, cá đây, ngon quá, không hết cái nước này.
ngon. Bạn gạch ăn cái bát này xương đấy. No quá cậu ạ, nhiều. Hôm nào thích ăn mặn mặn chút thì cho ít nước. Mình pha hơi nhiều nước. Cái nước này nó có trứng cái. Ngon lắm. Nó ngọt ngọt trong ăn hơi ngậy ngậy. Đó. Rồi, như vậy ngày hôm nay chúng ta vừa trải nghiệm xong món bánh đa cá rô đồng ăn liền nhãn hiệu của Khánh Thọ KT. Theo đánh giá mình về cái sản phẩm này thì nó có một cái nhược điểm, đó là cái nước dùng của nó hơi nhạt, và thứ hai là cái trọng lượng bánh đa thì nó cũng không phải là quá nhiều. Tuy nhiên thì có cái điểm của nó là nó cũng, theo mình thấy ăn thì nó cũng lên được cái mùi của bánh đa cá rô đồng ăn ở quán. Nhưng mà nó hơi ít rau một chút, mà bạn nào muốn ăn ở hộ gia đình mình ý, thì mình có thể thêm cái rau tươi. Còn cái sản phẩm này thì nó kiểu như chế biến ăn liền ấy, nên là họ cũng phải khá chế khá là nhiều. Nói chung đây là cái sản phẩm ăn được. Rồi, một lần nữa cảm ơn các bạn đã theo dõi video clip, và nếu thấy video hay và ý nghĩa, các bạn nhớ like, subscribe của kênh và chờ đón các video tiếp theo. Chúng ta sẽ có những trải nghiệm các cái món ăn khác nhé. Xin chào, gặp lại.